Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của giáo trình online.vn. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn kết nối L2TP VPN trên Ubuntu chỉ dùng terminal. Chúng ta bắt đầu tiến hành như sau. Các bạn mở Ubuntu, sau đó dùng những lệnh sau. Chúng ta sẽ tiến hành đánh từng lệnh một nhé. Rồi. Nếu các bạn mới làm lần đầu thì có thể những cái update này sẽ tương đối là lâu, các bạn chỉ có đợi. Của mình thì là đã làm nhiều rồi, cho nên lúc update thì nó cũng thoải mái thôi, nhanh thôi. Tiếp đây, bắt đầu chúng ta dùng để update nhé. Rồi, giờ chúng ta sẽ tạo một số file config nhé. Đây, đây là những cái mà dòng mà có cái nút thăng ở đầu thì dùng comment thôi. Rồi các bạn ấn nút A để vào chế độ chỉnh sửa nhé. Sẽ copy nội dung của cái file này vào. Đây. Các bạn cần lưu ý ở đây có một số cái, đấy là phần này là không đổi rồi này, còn cái đây là cái tên này là cái tên của cái connection VPN mà mình đặt để hiển thị trong cái phần kết nối thôi. Đấy, thì ở đây mình đặt là giáo trình online. Còn tiếp phần drive này, đây là cái public IP của cái server VPN. Đấy, thì ta cần lưu ý hai chỗ này. Các bạn phải nhớ cái tên này để tí nữa mình dùng với một số chỗ khác nữa nhé. Rồi sau các bạn ấn ESC, ấn hai chấm này, wq để thoát và xếp cái file này lại. Rồi tiếp xong file config ipsec này. Tiếp đó là file ipsec.secret. Rồi đây các bạn sẽ copy cái nội dung này vào đây, mình đã copy làm sẵn rồi. Đấy thì các bạn hai chấm wq để thoát và xếp. Tiếp file xl2tp config này. Các bạn ấn A để vào chế độ sửa nhé, bạn kéo dưới cùng. Đây thì cái này cũng là mình vừa mới thêm vào thôi, các bạn sẽ thấy nội dung lại cái file này. Đây chính là đây. Đây thì cái phần giáo trình online là tên của cái connection này, còn đây là cái public IP này. Đấy, quan tâm hai dòng này thôi. Rồi các bạn ấn ESC là hai chấm wq. Rồi tiếp tiếp tục với cái file l2tpd.clan này. Rồi ở đây thì mình đã copy sẵn vào đây rồi. Đó, thoát ra và xếp lại thôi. Tiếp đây, cái này là một câu lệnh. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến lệnh này,
đó là chúng ta sẽ phải chạy hai cái service, đó là Strongwen và XL2TPD. Cũng có nhiều cách, thì mình sẽ dùng cái stop, sau đó mình start lại. Stop. Rồi ta sẽ check lại cái status xem thế nào nhé. Ok, đã chạy. Rồi, như vậy là cả hai service đã chạy. Giờ ta sẽ vào tạo kết nối, tạo cái connection mới nhé. Và dùng lệnh sudo ipsec up tên của connection. Đấy, ok. Và như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn kết nối L2TP VPN connection trên Ubuntu. Nhưng các bạn hãy like và subscribe để theo dõi các video khác của giáo trình online.vn nhé.